Chuyện gì đã xảy ra vậy? Oh, nó là gì vậy con trai? Nó là gì? Wait. Oh, đó là slime của các con à? Đó là slime của con. Không, đó là slime của con. Piu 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 piu. Dừng lại. Các con cần một slime mới. Con có một slime. Hãy đi làm slime nào. Được rồi các con, hãy ở đây. Gì vậy nhỉ? Tôi là một phi hành gia. Cái này dành cho con. Hãy làm thêm một lần nữa. Lần nữa. Con còn một ít màu sắc. Ha ha. Run! Này Flash! No! Dừng lại! Dừng lại! Dừng lại Flash! Dừng lại! Dừng lại! Dừng lại! Dừng lại! Flash! Ê, chuyện gì đã xảy ra hả? Flash đã lấy hết tất cả các màu sắc của con. Đó là màu sắc của anh. Nó là của em. La la la. À, mẹ bắt được con rồi. Đó là cho mọi người mà. Ok. Màu sắc đẹp đấy. Oh, nó dành cho con. La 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 la. Ui. Màu của em đẹp hơn. Không, màu của anh. Rồi sẽ đẹp hơn thôi. Mình cần nó long lanh hơn. Okay. Run! Này Nicky. Dừng lại, dừng Nicky. Dừng Nicky. Này, chuyện gì nữa vậy? Nicky đã lấy mất màu lấp lánh của con. Nicky, chúng ta hãy cùng làm với nhau. Lại đây mấy đứa, chúng ta hãy cùng làm. Nói cho con và con nữa. Wow. Đúng rồi. Ủa. Run! What? Mẹ ơi. Flash lấy hạt của con. Nó là của anh. À, đó là hạt của em. Flash đâu rồi? Ở đây, ở cái kệ ấy. Okay. Đến đây, chúng ta hãy làm một slime. Đừng lo lắng, chúng ta sẽ làm slime tốt hơn bao giờ hết. Cho con Nicky. Và cho con. Con có slime tốt hơn Flash. Không, slime của anh tốt hơn. Nó đã hoàn thành. Mình không thể lấy nó ra. No! Đó là slime xấu. Mẹ ơi, nó là slime dở tệ. Oh, đó thật sự là một slime xấu. Oh, mẹ có một ý tưởng. Hãy đến đây. Đó là của em, của em, của em, của em. Đó là một slime mới. Cảm ơn mẹ yêu. Không có chi. Của em, của anh, của em, của anh, của em, của anh, của anh, của anh, của anh, của anh, của anh, của anh. Sô cô la bóng nổ. Của anh, của anh, của anh, của anh, của anh, của anh, của anh. Dừng lại. Là sô-cô-la của mẹ. Mẹ có ý này hay hơn. Chúng ta thực hiện thử thách bóng nổ đi. Yeah! Bóng nổ, bóng nổ, bóng nổ, bóng nổ, bóng nổ, bóng nổ.
1, bắt đầu. Wow, đó là một bóng nổ hình chú chó. Tuyết, Đến lượt em. Wow, thú cưng mới của mình. vòng tiếp theo. Dành cho con và của con. Em trước. Wow. Tuyệt vời. Là trò chơi ghép hình. Ta-da! Hình ghép của anh lớn hơn. Chuẩn bị bắt đầu. Wow, đó là chuột Mickey. Yeah. Xin lỗi. 1, 2, 3. Wow, đó là bóng nổ hình chùm nho. Wow. Oh yeah. Vòng tiếp theo. Không. Woohoo. Mở nó ra. Trời, Among Us. Cũng là Among Us. What? Tuyệt. Ha ha ha. Nhanh lên Nicky. 3, 2, 1, mở. Wow, đó là bóng nổ hình kỳ lân. Làm nổ đó thôi. Tuyệt. Yeah. What? Gì? Không. Okay. Vòng tiếp theo là kem. Kem, yeah. Ngon quá. Vòng tiếp theo. Wow, Wow. là bóng nổ hình cái bóng. Tuyệt vời. Wow, là bánh cookie thật. Ngon tuyệt. Mở ra thôi. Dạ. Là em Trish. Sẵn sàng bắt đầu. Wow. Wow. Sô-cô-la đâu rồi? Anh không biết, chúng ta đi hỏi mẹ đi. Đi thôi. Wow. Mẹ ơi, chúng ta chơi bóng nổ sô-cô-la được không? Được, đương nhiên rồi. Wow. Ngon quá. Tuyệt quá, con làm tốt lắm đó. Để nó vào tủ lạnh. Giỏi lắm. Wow. Ok, cái thứ nhất đã xong. Cái thứ hai. Wow,